bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái đôi booty như thế này đây, dễ cưng cho bé gái nha các bạn nha. Mình hy vọng các bạn sẽ yêu thích video này và nhớ ủng hộ mình bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình hai màu len nha. Một màu mình sẽ làm cái đế giày thân giày và một màu trắng, một ít màu trắng để mình làm cái phần viền á các bạn. Thì ở đây mình sử dụng cái loại len Miu Cotton, mã màu hồng sẽ là 25 và mã màu trắng sẽ là số 3 nha các bạn. Và ở cái màu này các bạn sẽ phối tùy thích nha, màu nào mình thích thì mình sẽ phối thôi. Và cái kim móc mình sử dụng đó là kim móc hai đầu số 3, 4 và mình sẽ sử dụng đầu số 4 này các bạn. Thì cái size kim này nó sẽ bằng sợi len hoặc là nó lớn hơn sợi len một tí thôi nè các bạn. Thì cái phơm giày của chúng ta nó sẽ đứng phơm và nó sẽ cứng cáp hơn, rất là đẹp luôn nha các bạn. Và các bạn chuẩn bị cho mình kéo cắt len cũng như là kim khâu len, những cái vật dụng cần thiết này thôi. Và ở đây mình đã móc sẵn một mẫu mặt đế dài 9 cm như thế này nè các bạn. Và với cái mẫu này á, thì cái mẫu mặt đế mà các bạn móc á, cái size mà các bạn móc thì nó sẽ giống như mình, giống hết luôn nha các bạn. Thì từ cái phần thân giày á, đi lên tới chỗ này nè, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn. Nếu mà các bạn móc cái size lớn hơn á, thì chúng ta có thể là tăng thêm vài hàng ở chỗ trên cái này thôi, chứ ở khúc dưới này á, thì chúng ta sẽ móc giống nhau và cái chiều dài của chúng ta là khác nhau thôi. Những cái hàng này sẽ là giống nhau nha các bạn, cho nên là các bạn sẽ yên tâm nha. Còn với cái mẫu mặt đế này ở clip trước á, mình đã hướng dẫn cho các bạn rất là kỹ càng và cụ thể luôn rồi nè. Các bạn sẽ nhìn ở phía dưới phần mô tả hoặc là vào cái trong phần một video của Mimi Handmade á các bạn, thì các bạn sẽ tìm cái clip mà móc đế giày á, mình đã chia mũi cho các bạn xong hết rồi nè. Những cái này là mình đã nói rất là rõ ở bên clip trước nha, thì các bạn có thể là coi ở clip đó để mà các bạn móc cái đế giày mà size của bé nhà các bạn nha các bạn, từ sơ sinh đến 14-15 tháng luôn nè các bạn. Rồi cái này là các bạn sẽ xem ở dưới phần mô tả, mình sẽ chèn cái link vào nha. Sau khi các bạn đã có cái mẫu mặt đế rồi á, thì chúng ta sẽ móc từ cái điểm mà chúng ta cắt len nha các bạn. Cái chỗ này nè, các bạn sẽ đâm kim cái chỗ kế bên á, cái chỗ mà các bạn móc mũi dời á. Còn nếu mà các bạn chưa cắt len á, thì các bạn sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên này luôn nha. Rồi ở đây mình cắt len thì mình sẽ đâm kim kế bên cái chân móc đầu tiên này, mình sẽ kéo len qua nha, móc lên cho mình một móc xích nha các bạn. Và lưu ý cho mình một điều này nè các bạn, ở cái hàng thứ ba của cái mặt đế á, vì là cái size mà 9 cm cho nên là cái hàng thứ ba mình móc cái mũi móc đơn á. Còn nếu mà các bạn móc cái size lớn hơn mình và ở cái hàng thứ ba này là các bạn móc mũi nửa kép hoặc là mũi móc đơn, thì lên cái phần thân này các bạn sẽ móc giống hệt mình. Còn nếu mà các bạn móc cái hàng thứ ba này là mũi kép đơn thì các bạn móc cái hàng thân đầu tiên này là mũi kép đơn cho mình nha. Rồi các bạn đâm kim, quấn len một vòng trên kim, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên. Thì ở đây một chân móc của chúng ta nó sẽ có hai nhánh này các bạn, nhánh ngoài và nhánh trong. Nhánh trong là nhánh này nè các bạn, và cái này là nhánh ngoài nè. Thì chúng ta sẽ đâm kim vào cái nhánh ngoài á, để mà chúng ta móc nha các bạn, để cho cái phần thân nè nó ốp lại, nó ôm vào cái chân của bé. Rồi bây giờ chân móc đầu tiên này mình sẽ đâm kim vào cái nhánh ngoài, mình kéo len qua và mình móc một mũi nửa kép. Các bạn móc ở hàng thứ ba là mũi kép thì lên cái hàng này các bạn sẽ móc mũi kép cho mình nha. Các bạn lại quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái chân móc kế tiếp, móc một mũi nửa kép. Và lần lượt những cái chân móc còn lại, mỗi chân móc là mỗi mũi nửa kép. Các bạn nẹp cái sợi len thừa vào trong mũi móc luôn nha các bạn.
Bây giờ các bạn sẽ móc cho mình những mũi nửa kép ra tới cuối hàng. Mình đã móc đến cuối hàng này các bạn, và ở kế bên này còn một cái chân móc nè, mình sẽ móc vào đây một mũi nửa kép, và chúng ta sẽ kết hàng ở cái chân móc đầu tiên này. Rồi bây giờ các bạn sẽ lên hàng thứ hai ở cái phần thân cho mình nha. Móc lên cho mình 2 móc xích, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc kép. Chân móc thứ hai, một mũi móc kép. Chân móc thứ ba, một mũi móc kép. Đâm kim vào chân móc nha các bạn, không đâm kim ở cái nhánh ngoài nữa. Bây giờ các bạn sẽ móc lần lượt cho mình đến cái điểm này. Các bạn sẽ nhìn ở phía dưới cái phần mà chúng ta móc ở cái đế giày này các bạn. Ở đây là cái cụm 7 mũi của mình, 1 2 3 4 5 6 7. Kế bên cái cụm 7 mũi là cái mũi kép đơn này các bạn. Bây giờ cái mũi kép đơn này nè, các bạn sẽ gióng thẳng lên đây nha, gióng thẳng lên đây. Như vậy là cái chân móc này, cái chân móc này nè các bạn. Như vậy thì chúng ta sẽ móc tới cái chân móc này nè, là chúng ta sẽ móc cái mới. Rồi mình làm dấu ở đây ha, là mình sẽ móc tới cái chân móc này. Thì các bạn có kim đánh dấu, các bạn sẽ lấy kim đánh dấu, các bạn đánh dấu cho mình chỗ đó. Thì cái size nào chúng ta cũng sẽ móc tới cái chỗ đó hết nha các bạn. Các bạn cứ gióng thẳng lên là được. Nếu mà các bạn móc cái mẫu mặt đế này á, rồi đây còn một mũi nữa nè các bạn, mình gióng lên nè, cái cụm 7 mũi và kế bên có mũi kép, mình sẽ gióng thẳng nó lên và nó nằm ở đây. Như vậy thì mình sẽ chụm cái chân móc này và cái chân móc kế bên này thành một chân móc á các bạn. Mình chụm bằng chân mũi kép nha. Các bạn sẽ quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái chân móc này, kéo len qua. Chúng ta được 3 vòng len trên kim, chúng ta sẽ kéo len qua 2 vòng trước. Sau đó là chúng ta lại quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào chân móc kế tiếp, kéo len qua. Chúng ta được 4 vòng len trên kim nè. Các bạn sẽ kéo 2 vòng len cho mình trước. Sau đó là các bạn kéo 3 vòng len. Vậy thì chúng ta đã chụm được cái chân móc này và cái chân móc này thành một chân móc ở cái hàng trên này các bạn. Rồi bây giờ cái chân móc kế bên, các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc kép. Mình quy ước một cái chụm 2 chân móc này lại thành một chân nè các bạn, và cái mũi móc kép kế bên là một cụm nha. Ở đây mình tăng 7 cụm, mình tăng 7 chân móc nè, thì ở đây mình sẽ giảm 7 cụm như thế này nha các bạn. Ở đây là được một cụm giảm rồi, thì bây giờ tiếp tục một cụm giảm kế bên nữa. Các bạn sẽ quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái chân móc kế tiếp, các bạn kéo len qua 2 vòng. Sau đó lại các bạn lại quấn len một vòng lên kim, kéo len qua và kéo len qua 2 vòng nè. Sau đó các bạn lại kéo len qua 3 vòng. Rồi bây giờ kế bên cái mũi chụm này có phải là mũi kép đơn không các bạn? Các bạn sẽ móc cho mình một mũi kép đơn ở kế bên. Vậy thì chúng ta đã móc được 2 cụm như thế này, chúng ta sẽ móc thêm 5 cụm nữa. Rồi các bạn cũng sẽ quấn len một vòng, đâm kim vào cái chân móc này, kéo len qua 2 vòng để nguyên. Tiếp tục quấn len một vòng lên kim, kéo len qua 2 vòng và kéo len qua hết 3 vòng. Rồi kế bên cái mũi chụm này là mũi kép đơn, vì vậy mình sẽ móc là một mũi kép đơn. Chúng ta đã giảm được 3 cụm, còn 4 cụm nữa các bạn sẽ làm lần lượt cho mình nha. Rồi ở đây mình đã làm được 1 cụm, 2 cụm, 3 cụm, 4 cụm nè các bạn. 5 cụm.
6 cụm và cụm cuối cùng của mình. Rồi, bây giờ chúng ta cùng điểm lại nha các bạn. 1 cụm, 2 cụm, 3 cụm, 4, 5, 6 và 7. Những cái chân móc còn lại các bạn sẽ móc cho mình mỗi chân móc là mỗi mũi kép đơn. Các bạn sẽ móc mỗi chân móc là mỗi mũi kép đơn đến cuối hàng. Mình đã móc đến cuối hàng rồi nè các bạn. Và mình sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này và mình sẽ móc một mũi dời. Các bạn sẽ móc lên cho mình 2 móc xích. Các bạn móc size lớn á, là các bạn đã móc 2 hàng mũi kép rồi đúng không? Lên hàng thứ 3 này các bạn cũng sẽ móc mũi kép như bình thường. Các bạn đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này, móc một mũi móc kép. Chân thứ 2 một mũi móc kép và các bạn sẽ móc những mũi móc kép cho mình đến cái cụm giảm mũi đầu tiên. Mình đang di chuyển tới cái cụm giảm mũi đầu tiên. Bây giờ mình cũng sẽ chụm cái cụm này lại thành một chân móc nha các bạn. Đây, một chân móc ở cái cụm này, tức là 2 chân móc này chúng ta sẽ chụm nó lại thành một chân móc. Các bạn sẽ quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào cái chân móc mũi chụm này, các bạn kéo len qua. Chúng ta cũng kéo 2 vòng. Rồi bây giờ chúng ta còn 2 vòng len, chúng ta giữ nguyên. Các bạn sẽ quấn len một vòng, đâm kim vào cái chân móc mũi kép á các bạn. Các bạn kéo len qua. Chúng ta được 4 vòng len, chúng ta sẽ kéo len qua hết 2 vòng và còn 3 vòng chúng ta sẽ kéo len qua hết luôn. Vậy thì còn 6 cái cụm giảm mũi ở cái hàng thứ 2 này, các bạn sẽ chụm lại cho mình 6 cái cụm này lại nha. Chụm từng cụm lại với nhau. Chụm 2 chân móc lại thành một chân móc. Mình đã chụm được 2 cụm rồi nè các bạn. 1, 2. Bây giờ còn 5 cụm nữa thì mình sẽ chụm 5 cụm này lại hết luôn. Cách thức chụm nó sẽ là giống như cái hàng thứ 2 như vậy đó. Nhưng mà cái hàng này mình không có xen mũi kép nữa, tại vì mình đã chụm rồi. Ở đây mình đã có 3 cụm chụm rồi nè các bạn. Tiếp tục 4 cụm, 5, 6. Cái này mình quên, 2, 4, 6. 6 rồi các bạn. 7. Rồi, các bạn sẽ làm ở cái phần này ha. Các bạn cứ giữ cái thân giày thoải mái đi. Các bạn lúc mà các bạn chụm nó mà có méo mó gì á thì các bạn sẽ chỉnh nó lại sau nha. Rồi những cái chân móc tiếp theo các bạn sẽ móc giống hệt như cái hàng thứ 2 nè. Mỗi chân móc là mỗi mũi móc kép đến cuối hàng nha các bạn. Sau khi mà chúng ta đã chụm hết rồi á, chụm hết 7 cụm rồi á, chúng ta sẽ móc đến cuối hàng. Khi các bạn móc đến cuối hàng, các bạn cũng sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này, trượt cho nó khít khít để cái chỗ này nó không có khoảng trống nè các bạn. Các bạn lại móc lên cho mình 2 móc xích. Rồi bây giờ ở 7 cái cụm này, ở 7 cái cụm này của mình sẽ chụm thêm 2 cái chân móc kế bên này nữa nè các bạn. 2 cái chân móc mũi kép này chúng ta sẽ chụm nó lại thành một chân. 2 cái này mình sẽ chụm nó lại thành một chân. 2 cái chân này chụm lại thành một chân. 2 chân này và 2 chân này. Như vậy thì ở cái hàng thứ 4 này chúng ta sẽ chụm nó được 5 cụm nha các bạn. Bây giờ các bạn móc lên 2 móc xích, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này. Các bạn móc cho mình
một mũi móc kép, chân móc thứ hai, một mũi móc kép, lần lượt tới cái điểm mà nãy mình hướng dẫn cho các bạn đó, hai cái chân móc kế bên mũi chụm đó các bạn, hai cái chân móc kép của mình đó, mình sẽ chụm hai cái chân đó lại thành một chân nha. Rồi bây giờ mình tới cái hai cái chân móc kép ở kế bên cái chân mũi chụm này nè các bạn, mình cũng sẽ chụm hai cái chân móc này lại thành một chân. Cách thức chụm nó sẽ là giống như những cái hàng chụm trên, chụm hai chân móc lại thành một chân móc. Rồi bây giờ các bạn lại chụm cho mình hai cái chân móc này lại thành một chân nè các bạn. Rồi ở đây mình đã chụm được cái cụm thứ hai. Rồi bây giờ tới cái cụm thứ ba này các bạn cũng sẽ chụm cho mình. Rồi tới hai cái chân này các bạn cũng sẽ chụm lại cho mình. Đó, các bạn cứ đè lên nó thoải mái đi, không sao hết nha các bạn. Một cái cuối cùng này các bạn sẽ chụm hai cái chân móc này lại thành một chân móc cho mình nha. Rồi bây giờ chúng ta đã chụm được 5 cụm như thế này, 1 2 3 4 và 5. Những cái chân móc còn lại các bạn sẽ móc cho mình mỗi chân móc là mỗi mũi móc kép nha các bạn. Mình đã móc đến cuối hàng rồi nè các bạn. Trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này để kết thúc hàng. Bây giờ chúng ta sẽ lên một hàng nữa nha các bạn. Chúng ta sẽ chụm những cái chân móc này lại thành 3 chân móc nha các bạn. Cũng sử dụng mũi móc kép cho mình. Các bạn size lớn cũng sẽ làm giống hệt mình. Rồi bây giờ lên hai móc xích, chân móc đầu tiên các bạn cũng sẽ móc cho mình mũi móc kép, chân móc thứ hai tương tự. Toàn bộ cái đôi bút này chúng ta sẽ sử dụng ở cái phần thân, trừ cái phần cái hàng đầu tiên á ra là mình sẽ sử dụng mũi kép đơn hết nha các bạn. Còn các bạn size lớn á thì sử dụng hết tất cả là mũi kép đơn. Rồi bây giờ ở đây nè các bạn, chúng ta có chụm hai cái chân móc này lại nè, một chân móc, hai chân móc, hai chân móc này lại thành một chân móc, chụm hai cái này lại thành một chân móc, chụm hai cái này lại thành một chân móc. Như vậy là chúng ta sẽ chụm là 3 cụm nha. Quấn len một vòng và kéo len qua hai. Tiếp tục các bạn sẽ làm cái chụm này giống hệt như những cái hàng trước mà mình làm. Rồi bây giờ cái cụm cuối cùng của mình nè, và chúng ta đã xong cái phần chụm rồi đó các bạn. Đối với một số bạn mới móc á, khi mà các bạn chụm lại như vậy thì nó hơi khó nè, và các bạn từ từ các bạn sẽ quen nha. Rồi bây giờ mỗi cái chân móc còn lại các bạn sẽ móc cho mình mỗi mũi móc kép. Móc đến cuối hàng các bạn cũng sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này cho mình. Các bạn móc lên một móc xích cho mình trước nha. Và cái phơm dày của chúng ta đã được như thế này nè các bạn. Và ở cái trên cái phần miệng này nó có xu hướng là nó còn hơi to, nó chưa có ôm vào cái cùm chân của bé, thì chúng ta phải làm một bước này nè các bạn. Thực hiện cái hàng tiếp theo, các bạn móc cho mình 3 móc xích, 3 móc xích nha các bạn. Mình sẽ làm mẫu cho các bạn như thế này. Chúng ta sẽ móc vào cái thân chân móc này nè các bạn. Vào cái thân chân móc này các bạn cứ đâm kim xuyên qua như thế này nha. Chúng ta
ta sẽ quấn len một vòng lên kim, đâm kim qua cái thân chân móc mũi kép này. Các bạn sẽ kéo len qua, kéo len qua. Chúng ta sẽ được như thế này. Rồi, chúng ta đã được 3 vòng len trên kim nè các bạn. Các bạn sẽ kéo len qua 2 vòng. Sau đó còn 2 vòng các bạn sẽ kéo qua hết luôn. Thì đây được gọi là một mũi ngoặt ngoài á các bạn. Chúng ta sẽ tiến hành đâm kim vào cái thân chân móc thứ hai này các bạn. Chúng ta sẽ làm một mũi ngoặt trong nha. Các bạn sẽ quấn len một vòng lên kim. Các bạn đâm kim từ dưới lên, từ dưới lên nè các bạn, từ dưới lên, đâm kim xuyên qua cái thân chân móc này. Chúng ta được cái mũi kim ở phía dưới nè. Rồi các bạn sẽ kéo len qua cho mình, kéo len qua cho mình như thế này. Rồi chúng ta đã được 3 vòng len trên kim. Các bạn sẽ kéo len qua 2 vòng. Sau đó các bạn lại kéo len qua 2 vòng. Tức là thay vì mình móc một cái mũi kép vào cái thân chân móc như thế này nè các bạn, đó, vào cái thân chân móc như thế này, nhưng mà không, chúng ta sẽ làm một mũi ngoặt trong, xen kẽ một mũi ngoặt ngoài, một mũi ngoặt trong. Như vậy á, cái phần này nè nó sẽ ôm vào cái cùm chân của bé. Cái phần này gọi là cái phần viền á các bạn. Rồi bây giờ các bạn lại quấn lên một vòng, đâm kim vào cái thân chân móc kế tiếp á. Các bạn móc cho mình một mũi ngoặt ngoài nha. Đây, đâm kim như thế này. Các bạn sẽ kéo len qua và thực hiện một mũi móc kép như bình thường. Rồi, nó có hình dạng như thế này nè các bạn. Cái chân móc kế tiếp, các bạn móc cho mình một mũi ngoặt trong, quấn len một vòng, đâm kim từ phía dưới lên, xuyên qua thân chân móc, kéo len qua. Rồi có 3 vòng len, chúng ta sẽ kéo len qua 2 vòng, sau đó là kéo len qua 2 vòng. Chúng ta thực hiện một mũi móc kép như thế các bạn. Lại quấn len một vòng, đâm kim vào thân chân móc này, kéo len qua, kéo len qua 2 vòng, sau đó là kéo len qua 2 vòng, thực hiện một mũi ngoặt ngoài. Tiếp tục mũi ngoặt trong của chúng ta cứ xen kẽ là một mũi ngoặt trong, một mũi ngoặt ngoài, một mũi ngoặt ngoài, một mũi ngoặt trong á các bạn. Cứ xen kẽ cho mình nha. Cứ xen kẽ cho tới cuối hàng, ngoài trong, ngoài trong, ngoài trong, ngoài trong. Rồi bây giờ tới cái cụm này nè các bạn. Như thế thì chúng ta cũng sẽ đâm xuyên qua như thế này luôn nè các bạn. Tại vì nó là một cái thân chân móc mà, cho nên mình đâm xuyên qua như thế này luôn nha. Các bạn sẽ kéo len qua cho mình nè. Rồi thực hiện một mũi móc kép như bình thường, gọi là mũi ngoặt ngoài nè các bạn. Rồi ở cái phía chính giữa này, các bạn sẽ móc một mũi ngoặt trong cho mình, đâm kim từ phía dưới lên, xuyên qua cái thân chân móc này, kéo len qua và thực hiện một mũi móc kép. Rồi bây giờ tới đây là mũi ngoặt ngoài nè các bạn. Còn cái mũi chụm của mình nè, mình sẽ đâm kim xuyên nó luôn. Rồi các bạn sẽ kéo len qua nha. Rồi chúng ta tạo một mũi móc kép như bình thường. Sau đó là ở kế bên, nó là cái thân chân móc này, thì mình sẽ tạo một mũi ngoặt trong. Tại vì trước đó mình đã tạo một mũi ngoặt ngoài rồi. Các bạn lại tạo một mũi ngoặt trong. Tiếp theo một mũi ngoặt ngoài, ngoặt trong, ngoặt ngoài. Các bạn sẽ làm đến cuối hàng nha. Ngoài trong, ngoài trong, ngoài trong. Mình đã móc đến cuối hàng rồi nè các bạn. Và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này, kéo len qua. Các bạn sẽ móc lên cho mình 2 móc xích. Bây giờ để được cái hàng mặt phải nó hiện ra ngoài như thế này nè các bạn. Tại vì cái form của chúng ta sẽ là bẻ ngược lại, để cái vành này nó ở phía dưới này, trông nó thẩm mỹ và đẹp mắt hơn. Thì các bạn sẽ móc cho mình những cái hàng mũi móc kép tiếp theo là ở mặt trong nha các bạn. Ở mặt trái các bạn sẽ xoay ngược đầu móc lại cho mình nè. Khi các bạn móc lên 2 móc xích rồi, xoay ngược đầu móc lại, các bạn đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, các bạn móc cho mình một mũi móc kép. Rồi nè các bạn, một lát nữa chúng ta sẽ quay ngược lại thì nó sẽ nằm ở mặt phải nè các bạn.
chân móc kế tiếp các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc kép, cứ lần lượt mỗi chân móc là mỗi mũi móc kép nha các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ đếm mũi ở cái hàng này luôn nha. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 và 27. Các bạn sẽ trượt mũi cho mình vào cái chân móc đầu tiên này, móc lên một mũi móc xích cho mình trước. Vậy là ở cái hàng này mình được 27 mũi. Và ở cái phần họa tiết đó các bạn, đây 1 2 3 4 5 6 cái phần họa tiết này chúng ta sẽ làm cái hàng cuối cùng á, là cái số chia hết cho 5 nha các bạn. Ví dụ như các bạn size lớn hơn mình á thì ở đây là mình được 27 cái chân móc nè, thì cái hàng cuối cùng tức là tính từ cái hàng này lên thêm một hàng nữa, và cái hàng cuối cùng của mình là cái hàng thứ ba, tính từ chỗ này nè các bạn, tính từ chỗ này. Ở hàng thứ ba các bạn thêm mũi cho mình làm sao đó mà là cái số chia hết cho 5 nha, để mà chúng ta làm cái hàng họa tiết nè, số chia hết cho 5 nha các bạn. Bây giờ 27 thì mình sẽ làm hàng này là 27 mũi, hàng tiếp theo sẽ là 27 mũi, và hàng thứ ba mình sẽ tăng ở mũi đầu, một mũi nè, rồi mũi ở giữa một mũi, mũi ở phía này một mũi, mình sẽ tăng đều 3 mũi nha. Còn các bạn nếu mà thiếu 2 mũi thì các bạn sẽ thêm cho mình ở cái điểm đầu hoặc là cái điểm giữa nè, các bạn thêm chỗ nào cũng được hết, chỗ nào cũng được hết luôn nha các bạn, không sao hết á. Tại vì mình thêm để mình làm cái hàng họa tiết thôi, chứ nó không có ảnh hưởng gì tới cái phần thân bàn chân của bé nè. Ở phía trên này thì khi mà mình úp lại rồi nó cũng đã nằm ở cái phía này rồi, nó không có ảnh hưởng gì hết, chúng ta chỉ làm cái phần viền cho nó đẹp hơn thôi. Còn nếu mà các bạn không có thích 6 cái họa tiết này, các bạn thích 5 thì các bạn sẽ giảm mũi cho mình cũng được. Ở đây là 27 mũi nè, cái size mà 9 cm thì các bạn sẽ giảm nó xuống còn 25 mũi ở cái hàng cuối cùng á các bạn. Thì 25 là số chia hết cho 5, mình sẽ làm 5 cụm họa tiết như thế này. Còn nếu mà các bạn size lớn hơn, ví dụ như là các bạn sẽ móc là 30 số chia hết cho 5 đó các bạn, 35 gì đó các bạn. Nếu mà ví dụ như các bạn là 32 thì các bạn thêm 3 mũi nữa là thành 35, là mình làm được 7 cụm. Nói một hồi mình quên bản củ chương luôn các bạn ơi. Và bây giờ các bạn sẽ làm cho mình thêm một hàng tương tự như cái hàng này nha. Rồi cái hàng thứ ba của cái phần này mình sẽ gặp lại các bạn. Móc đến cuối hàng các bạn cũng sẽ trượt mũi vào đây cho mình.
ở đây cái hàng này mình sẽ thêm 3 mũi nữa cho chẵn 30 mũi nha các bạn. Móc lên cho mình 2 móc xích, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, các bạn móc cho mình một mũi móc kép, tăng mũi ở chân móc thứ hai nha các bạn. Chân móc thứ hai này các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi móc kép cùng một chân. Cách thức tăng mũi của các bạn cũng sẽ tương tự như mình nè. Rồi bây giờ ở cái điểm đầu này chúng ta đã tăng một mũi, thì cái điểm này chúng ta tăng mũi, rồi điểm này chúng ta tăng mũi cho nó đều ha các bạn. Các bạn khỏi cần đếm. Mỗi chân móc của chúng ta sẽ móc mỗi mũi móc kép, chúng ta tăng ở điểm nào cũng được. Rồi các bạn sẽ tăng ở điểm này cho mình đi. Hai mũi móc kép cùng một chân, tăng được 2 mũi rồi đó các bạn. Còn một lần tăng nữa là xong nha. Chúng ta cũng móc mặt trái này nha, 3 hàng này chúng ta sẽ móc mặt trái nó đưa ra ngoài hết. Rồi chúng ta tăng ở cái điểm này luôn đi các bạn. Rồi xong 3 mũi nha. Mỗi chân móc còn lại chúng ta sẽ móc mỗi mũi móc kép chân móc cuối cùng nè các bạn, và chúng ta sẽ kết hàng ở đây luôn. Và cái phần viền chúng ta cũng sẽ móc ở phía mặt trái này các bạn, phía mặt trong đó nè, móc lên cho mình. Các bạn sẽ móc lên cho mình 1 2 3 móc xích, thêm một móc xích nữa. 3 móc xích đầu tiên tượng trưng cho một mũi móc kép, và một móc xích này nó sẽ gây một cái khoảng trống nữa nha các bạn. Đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này, móc cho mình một mũi móc kép, sau đó là các bạn lên một xích, lại móc một mũi móc kép vào cái chân móc này, lên một xích, một kép, một xích, một kép, một xích, một kép. Ở cái cụm này chúng ta đã có được 1 2 3 4 5 6 mũi móc kép. Khoảng cách giữa các mũi móc kép là một móc xích. Bây giờ các bạn sẽ di chuyển kim. Bây giờ ở sát cái chân móc kép này nè các bạn, đây là một cái chân móc nè, mình chưa móc nè, mình sẽ đếm cái chân móc này nha. 1 2 3 4 5, đâm kim vào cái chân móc thứ 5 này nè, các bạn móc cho mình một mũi móc kép, sau đó các bạn lại lên một móc xích, một kép, một xích, một kép, một xích, một kép. Chúng ta đã được 4 rồi nè các bạn, còn 2 mũi nữa, một xích, một kép, một xích và một kép. Bây giờ chúng ta đã được một cụm thứ hai như thế này, họa tiết cánh quạt á các bạn nè. Các bạn lại đếm 1 2 3 4 5, đâm kim vào cái chân móc thứ 5 á, các bạn sẽ móc cho mình một mũi móc kép,
Sau đó là các bạn lại lên một xích và các bạn lại làm thêm cho mình 5 mũi móc kép vào cái chân này, tương tự như những mũi móc kép mà mình đã làm trước đó. Khoảng cách của nó là một xích nha các bạn. Khoảng cách từ cái cụm này sang cái cụm kia là không có cần mũi móc xích nào hết, chỉ cần di chuyển kim thôi. Rồi mình làm mẫu cho các bạn một cái này nữa, một kép nè, một xích, một kép, một xích, một kép, một xích, rồi một kép. Chúng ta đã được 5 rồi, còn một mũi nữa, 6 nè các bạn. Rồi các bạn lại đếm cho mình nè, 1 2 3 4 5, đâm kim vào cái chân móc thứ 5, móc một kép và các bạn sẽ làm lần lượt đến cuối hàng nha. 30 chia cho 5 thì chúng ta được 6 cụm nè các bạn, 1 2 3 4 5 và 6. Và chúng ta kết hàng ở cái mũi móc xích thứ 3 các bạn, 1 2 3 nè. Các bạn đâm kim vào đây nha, móc cho mình một mũi dời, kết thúc hàng, móc lên một móc xích và cắt len. Rồi các bạn sẽ siết chặt cái này. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình len màu trắng. Và các bạn, ở đây của chúng ta sẽ được là một khoảng trống nè, một khoảng trống, hai khoảng trống, 3, 4 khoảng trống. Chúng ta sẽ móc vào 4 cái khoảng trống này là 4 cụm màu trắng nha các bạn. Các bạn sẽ nẹp cái len màu trắng của chúng ta vào đây, vào cái chân móc đầu tiên này. Các bạn kéo len qua, móc lên cho mình một móc xích, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên đó, móc cho mình một mũi móc đơn nha. Một lát nữa chúng ta kết hàng cho nó dễ. Rồi bây giờ chúng ta móc lên móc lên 3 mũi móc xích cho mình nha, đâm kim vào cái chân móc, cái lỗ này nè các bạn, móc cho mình một mũi móc đơn. Sau đó các bạn lại lên 3 móc xích, móc vào cái khoảng trống này một mũi móc đơn, 3 xích, một đơn ở khoảng trống tiếp theo, tiếp tục là 3 xích ở cái khoảng trống còn lại. Vậy thì chúng ta đã được 4 cái cụm như thế này, 1 2 3 4. Rồi các bạn lại đâm kim vào cái chân móc này nè các bạn, cái chân móc này, móc cho mình một mũi móc đơn, đâm kim vào cái khoảng trống này, khoảng trống đầu tiên á, móc cho mình một mũi móc đơn. Sau đó là các bạn lên 3 móc xích, di chuyển kim vào cái khoảng trống tiếp theo, các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. Rồi bây giờ tiếp tục 3 xích, một đơn, 3 xích, một đơn, 3 xích, một đơn, một đơn vào cái chân móc đầu tiên. Các bạn sẽ làm lần lượt như thế đến cuối hàng. Móc đến cuối hàng các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này, móc lên một móc xích cho mình, kéo và cắt len. Mình lưu ý nè các bạn, ở cái size 11.5 trở lên đó các bạn sẽ làm cái mũi ngoặt trong, mũi ngoặt ngoài cho mình thêm một hàng nữa nha. Và các bạn sẽ lên cái phần thân này nè, thêm một hàng đến 2 hàng nữa cho mình, thêm thay vì là 3 hàng giống như mình nè thì các bạn sẽ thêm thành 4 hàng nha. Và thêm cái phần này nè,
hàng ở dưới này, một hàng nữa là tức là 2 hàng mũi ngoặt trong ngoặt ngoài, và thêm hàng trên đây nữa, tổng cộng là 4 hàng mũi kép trên đây nha các bạn, để tăng cái độ cao lên á. Rồi, chỉ lưu ý cho các bạn điều đó thôi. Và bây giờ chúng ta đã được một cái phơm dài như thế này. Bây giờ chúng ta sẽ dành thời gian ra để mà chúng ta sẽ giấu cái phần len thừa vào trong mũi móc nha các bạn. Chúng ta đã được một đôi như thế này rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ giấu nha. Mình đã giấu len xong hết rồi nè các bạn. Và chúng ta đã được một cái phơm booty như thế này đây. Rất là dễ cưng luôn đúng không các bạn? Mình hy vọng các bạn sẽ yêu thích cái đôi bút này, cũng như là cái video hướng dẫn này nha các bạn. Các bạn nếu mà yêu thích cái video này á, các bạn nhấn thích giùm mình ở phía bên dưới nha, và ủng hộ mình bằng cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Mình cũng cảm ơn các bạn đã xem hết cái video hướng dẫn này nha. Mình chúc các bạn thành công và mình hẹn gặp các bạn ở những video clip kế tiếp nha các bạn. Mình xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.